Hello, class. Okay, let's play this guessing game. No. No? Yeah. Yes. Yes. Okay, come on. Look at the picture. It's blur picture. Who's this? Father. Hang on. Who's this? Is my father. Father. Okay, father. Next one. Chu An ngồi lên đây con. Next one. Đình Tuấn. Who's this? Okay, sister. Good job, sister. Good. And about this one, who's this? Mother. Very good job, Thành An. Mother is my mother. And Minh Quang, who's this? Minh Quang, who's this? It's my... Come on. Minh Tuấn. Brother, Minh Quang. Brother. Okay. Okay, brother. Thank you. Now it's time to learn. Look at these 5 pictures here. Okay. And listen and repeat. Grandmother. Sorry, grandfather. Grandfather. Next one. Grandmother. Grandmother. Next one. Uncle. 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 Next one. Aunts. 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 Minh Quang, sit down, please. And read after me. Aunts. Aunts. And the last one. Cousin. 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 No, it's not sin. Zin. Come on. Cousin. Okay, good. Come on. Number 1 is grandfather. And number 2 is grandmother. Okay, good job. And number 3, uncle. And number 4, aunt. Aunt. Hang on. Aunt. Aunt. Okay, and number 5, cousin. Cousin. Okay, Minh Hiếu, cousin. Good job. Next one. Choose number and fill in the blank. Number 1. Okay, number 1. Come on. Aunt. Letter. Hiếu chữ cái gì ạ? N. Letter N. Ant. Ê, nhầm. Ant. Hiếu chữ gì ạ? Hiếu mất chữ N đúng không? N. Ant. Ant. Aunt. Letter N, right? Okay, good. And about which number? Which number? Number 2 or number 5? Number 5. Come on, which letter? R. G. Grandmother. Grandmother. R. D. And T. Okay, good job. Grandmother. Grandmother. Come on. Grandmother. Grandmother. Okay. Grandmother.
Cousin. Cousin. Which letter? Which letter? Which letter? Letter O and letter E. Chữ Y là letter I. Okay. Không bảo là chữ Y như thế này. Chữ Y như thế này thì đọc là I. Okay. Come on. Cousin. Đọc cho con nào. Cousin. Okay. cousin, cousin, Number 2. Come on. Mời bạn Minh Quang. Grandfather. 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 Letter A, letter G đây rồi. G đây rồi. Grandfather. Thành An. Letter F and letter R. Các con có nhớ không? Letter A, letter F and letter R. Đọc cho con nào. Grandfather. Okay, and the last one, number 4. Uncle. Which letter is missing here? Letter E. Okay, number 4, letter E. Okay, good. Cho cô kết nối nhá. Kết nối loa ấy ạ. Loa. Trước khi con trong cô đâm cây. 5, 4, 3, 2, 1. This didn't work. Why not? Không sao, phải đi. That's it. Connected. Come on. ant, Ant. Ant. ant, cousin, Nhầm, nhầm. cousin, grandfather, grandfather, uncle, uncle, grandmother, grandmother, Okay, good. Thank you. Hmm? Come on. Number 1. Number 1. Cả lớp có một mình bạn Trâm Anh học với cô à? No. Come on, number 1. Who's that? Grandfather. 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 Come on, look at this one. Grandfather. Grandfather. Number 2. Good job. Grandmother. Number 3. Uncle. And number 4. Aunt. And number 5. Cousin. Rồi, cô mời hai bạn phải năm là cho anh. Đồng thanh. Good job. Minh Tuấn and Minh Quang. Aunts. Aunts. Cousin. Cousin. Khánh An. Minh Hiếu, Minh Tuấn, Minh Hiếu, Minh Tuấn, Minh Quang. Come on, who's this? Uncle.
Come on, uncle. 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 That's right. Grandfather. Grandfather. Okay, and number 2. Grandmother. Good job, thank you. Chu An, Thanh Hà, Minh Tuấn, and Chí Bền. Number 4. Aunt. Good job. Come on, aunt. Aunt. And number 5. Cousin. Good. And number 3. Uncle. Uncle. Come on again. Uncle. Uncle. Again. Who's that? Uncle. And number 1. Grandfather. And number 2. Grandmother. Okay, grandmother. Next one. The whole class. Cả lớp nha. Cả lớp ạ. Number 3. Uncle and number 2. Okay, number 4. Aunt. Number 5. Nhìn lên trên đây con. Number 1. Yes, grandfather. Come on, grandfather. Good. Thank you. Come on. Okay, and which one is missing? Who is missing? Aunts. Okay, good. And who is missing? Uncle and cousin. Khánh An. Khánh An, Trâm Anh ngồi tách nhau ra. Ngồi tách ra, tách hẳn ra. Rồi, okay, come on, look at the board. Who is missing? Ai đã đi mất rồi? Who is missing? Cousin and uncle. Okay, cousin and uncle. Good. Thank you. Come on, look and write. Open the notebook. Open the notebook, please. Mở gì ạ? Notebook. Mở vở ạ. No. Mở vở con. Notebook. Thanh Hà. Notebook. Notebook here. Notebook. Open the notebook. Come on. And write. Con viết cho cô đã nha. Con viết này. Unit 2. Family. Exercise 1. Right? Tụi con viết cho cô Unit 2 Family. Exercise 1. Sau đó chúng ta viết ạ. Number 1. Aunt. Number 2. Viết cho cô. Viết vào vở ạ. Now number 2 is okay, grandfather. Come on, grandfather. Okay, and move to number 3, 4, and 5. 3, 4, and 5. Write the word into the notebook. Yeah. Number 3, who's that? Uncle. Good. And number 4, who's that? Minh Quang. Grandmother. Okay, grandmother. Next one, number 5. Cousin. Okay. Thank you. Come on. Exercise 2. Chúng ta viết cho cô. Exercise 2. Bài 2. Rồi viết lại ạ. Exercise 2. Number 1. Viết lại từ thôi là được ạ. Cousin. Number 2. Viết lại thật nhanh ạ.
Viết thật nhanh ạ. Ô, các cái chữ cái nó đang bị xáo trộn với nhau thì mình viết lại cho đúng thôi. Dễ quá đúng không ạ? Nhanh lên, be quick, be quick. Two, who's that? Who's that? Uncle, how do you spell uncle? U N C L E. Okay, good. Uncle. Next one, number 3 and number 4. Come on. 3 and 4. Number 3, aunts. How do you spell aunts? How do you spell aunts? A U N T. Okay, good. And number 4. Number 4 is number 4. Number 4 is, who's that? Is my grandmother. Okay, grandmother. G R A N D M O T H E R. Okay, grandmother. Grandmother. Mình nhìn xem mình đúng từ nào mà cô chưa được cô check thì mình tích cho cô ạ. Sai thì mình sửa, khẩn trương ạ. Chưa làm thì ghi vào để Minh Quang. Câu 5 với cả câu 4 bạn chưa làm. Nhanh khẩn trương quá. Minh Quang viết vào đi ạ. Xong chưa? Có đúng không ý? Thế thì con viết vào đi. Câu 3 đấy, câu 2. Oh. Finish. Chuyển nhá. Mình có cấu trúc này. Who is he? Who is she? Rồi cho câu hỏi he là hỏi về con trai đàn ông. She là hỏi về con gái phụ nữ đúng không? Ok. Rồi, what is his name? What is her name? Cái này mình học rồi nhỉ? His name, her name. Nào cả lớp. Listen and write this. Chúng mình nhìn vào đây ạ. Who is she? Đây là một người phụ nữ đúng không ạ? Thì mình sẽ hỏi là who's she? Được chưa ạ? Đọc cho cô này. Who's she? Who's she? Who is she? Thì bây giờ mình nối vào ạ. Mình viết, mình đọc tắt vào ạ. Who's she? Who's she? Rồi, và mình sẽ trả lời là she's my aunt. Ok, she's my aunt. Khánh An tập trung con nghe giảng. She's my aunt. Rồi, các bạn nam hỏi các bạn nữ cho cô ạ. 1, 2, 3, go. Các bạn con trai hỏi các bạn con gái ạ. 1, 2, 3, go. Các bạn con trai ơi. Đọc câu hỏi cho cô ạ. 1, 2, 3, go. Who's she? Đúng rồi chị Bền. Good job. Who's she? Rồi các bạn nữ trả lời. Các bạn nữ trả lời nào. Các bạn nữ ạ. Các bạn nữ đâu ạ? She's my aunt. Các con nào she's. My aunt. She's my aunt. She's my aunt. Okay, good. What's her name? What's her name? What's her name? Khánh An ơi, tại sao con không đọc theo? Các bạn em muốn sống không bằng chết không bằng sống.
con muốn đi học. Thì chúng ta sáng nay không có học đâu, đúng không? Sáng nay không có học đâu, đúng không? Đúng không? Đúng đấy. Tôi chung học nhá. Ok ạ. Các bạn cùng ta học hóa, đúng không? Nào, đây là hỏi về một người phụ nữ thì chúng ta có từ gì ạ? Her name. Cả lớp đọc cho con nào. Her name. Her name. Her name. Her name. What's her name? What's her name? Okay. Come on. Her name's May. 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 Okay, good. Come on. Bây giờ hỏi về Ông bà. ông nha. Ông là con trai gái ạ. Cha. Lucy ạ. Who is he? Và mình sẽ trả lời his gì ạ? My grandfather. Được chưa? Mình viết cho cô vào trong vở ạ. Look and write. Viết 4 câu luôn ạ. Nào. Okay, come on. Number one. Number one, Trâm Anh ask, Khánh An. Trâm Anh ask, Khánh An answer. Ok. Bạn Trâm Anh sẽ hỏi và Khánh An sẽ trả lời ạ. Câu số 1 ạ. Đúng rồi ạ. Who's he? He's my uncle. Được chưa ạ? Lần sau mà được gọi đi hai bạn đọc to lên, nói to lên một chút được không? Cả lớp mới nghe thấy chứ. Không thì cô phải thế này cô mới nghe thấy này. Right. Number two. Number two. Chí Bền ask, Minh Hiếu answer. Come on, number two. Who's he? Minh Hiếu. Yes, he's my grandpa. Được không cả lớp? Bạn ấy viết là grandpa cũng được ạ. Nó sẽ bằng với từ grandfather. Được chưa ạ? Ok. Bạn ấy viết là he's my grandpa. Đều được nhá. Grandpa. He's my grandfather. Good. And number three. Chu An ask. Đình Tuấn answer. Chu An. Number three. Ask the question. Mình hỏi câu hỏi cho cô ạ. What's his name? Again, please. What's his name? What's his name? Repeat it. Từ từ đã, Chu An đọc lại câu hỏi ạ. Okay, what's his name? Đình Tuấn answer. His name is Boy. Có phải Boy không? Tên của anh ấy là gì đây? Đọc là gì ạ? Bill. Okay. His name is Bill. Được không ạ, Đình Tuấn? His name is Bill. Yeah. Thank you. And number four. Thanh Hà ask, Minh Tuấn answer. What's? Ở bên đây nhìn vào câu số 3 này, hỏi về bạn Bill là bạn con trai sẽ là what's his name. Còn câu 4 là hỏi về bạn Lucy. Thì phải hỏi là what's gì ạ? He à? What's gì Thanh Hà? Đúng rồi, what's her name? Come on. Minh Tuấn answer. Không phải he's my Lucy.
nhìn sang bên đây ạ. Câu số 3 này. His name's Bill. Đấy là con trai là his name. Còn con gái là her gì ạ? Her name's có phải Mai nữa không? Còn Mai nữa không ạ? Her name's Lucy. Được chưa ạ? Nha. Cả lớp ơi, her name's Lucy. Được không? Good. Các bạn có đúng hết không ạ? Đúng hết không? Thank you. Now listen and circle. Listen and circle. Chúng ta nghe và chúng ta sẽ khoanh ạ. Cái này là câu ví dụ, chúng ta nghe câu ví dụ nhá. C. 1. That's a nice picture. Who's he? He's my uncle. What's his name? His name's Tony. Mình nghe thấy không ạ? Mình nghe thấy uncle hay là cousin ạ? Mình nghe thấy Tony hay là Cody ạ? Tony, đúng không ạ? Now, number 2. Chúng ta... Cái này không cần phải viết ạ. Minh Tuấn ơi. Close the book. Cái này không cần phải viết đâu nhá. Chúng ta nghe và chúng ta nói cho cô luôn được không ạ? Câu ở bức tranh 1 là gì đây ạ? Picture 1. Who can you see here? Aunt May and yes, cousin Lucy. Come on, listen and circle. 2. And who's she? She's my aunt. Her name's May. So, Aunt May, right? Thành An, Minh Quang, Chu An. Okay? Nghe lại nhá. 2. And who's she? She's my aunt. Her name's May. She's my aunt. Her name is May. Okay? So, this is Aunt May. Aunt May. Okay. Thank you. Now move to number 3. 3. That's a funny picture. Who's he? Oh, that's my cousin. What's his name? His name's Bill. His name's Bill. Cousin Bill. Cousin Bill. Mình có nghe rõ không ạ? Rồi, okay. Cousin Bill. Next one, number 4. 4. And who's that? That's my grandmother, Grace. She looks nice. Okay. Grandmother, Grace. Vậy thì ở đây sẽ là grandma. Grandma bằng với từ grandmother. Okay. So, number 4 is grandmother Grace. Thank you. Now, come on. That is the lucky wheel. Number 5. Number 5. Cousin. Come on. Who's that? Who's he? Mình phải trả lời câu đầy đủ cho cô. He's my cousin. Được chưa ạ? Câu hỏi mình trả lời nha. Who's he? Good. He's my cousin. Khánh An, tập trung con. Next one. Stop. Who's he? Number 1. Who's he? He's my grandfather. Được chưa ạ? He's my grandfather. Next one. Number 3. Who's he? He's my uncle. My uncle. Okay? He's my uncle. Minh Quang. Minh Quang. Quang. Cho chân xuống đi con. Next one. Number 4. Who's she?
She's my. She is. Chúng ta viết tắt và chúng ta đọc tắt cho cô thành she's. Cả lớp ơi, cả lớp. Hello. She is. Chúng ta giơ ngón tay lên cho cô là she is. She is. She's. He is. His. She's. His. Okay. Cô hỏi lại nhá. Who is she? She's my aunt. Okay, good. Oh, last turn. Number 2. Who's she? Cô là con của She's my grandmother. Okay, thank you. Answer my question. Who's he? brother. Có đầy đủ ạ. He's Brother. my. Yes, trả lời câu đầy đủ ạ. Who's he? He's my brother. Okay. Brother. Next one, who's he? My grandfather. Các bạn khác đâu ạ? Come on, who's he? He is my grandmother. Good job. Grandfather. Next one, who's she? She is my Okay, she's my mother. Trâm Anh, nối âm cho cô. His. She's. she. Good. Các bạn khác đâu ạ? Trả lời cho cô nhá. Mother. Next one, who is she? She's my aunt. Okay. Aunt. Next one, who is he? He is He's my father. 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 Okay, and who is she? She is my grandmother. Yeah, she's my grandmother. Grandmother. Next one, who is she? She is my sister. She's my Sister. Good. Who is he? My father. Oh, He's my uncle. Uncle. He's my uncle. he is my uncle. Trả lời câu đầy đủ. He's my uncle. He is my uncle. Anh An không có như thế. Grandmother. C. 1. Grandfather. Listen. Now, look at the pictures and answer these questions. Who can you see? Number 1. Who can you see? Family photos. Okay? Bức ảnh trong gia đình đúng không? And number 2. Number 2. Number 2. Who's this? Đây là ai ạ? Em trai. Đây là bạn tên là gì ạ? What's his name? What's his name? You? Billy? Tom? Who's he? Really? Oh. Come on. Now, you listen and you circle. Okay? Cái này chúng ta chỉ nghe và circle thôi. Chúng ta không cần phải viết ạ. Chúng ta nhìn lên trên bảng và nghe.
D. 2. Listen and circle. Family photos. Look at the pictures. Listen. There is one example. 1. Who's he? He's my brother. What's his name? His name's Alex. Can you see the word? This is an example. Now listen and write. 2. Who's he, Tom? He's my cousin. Oh, what's his name? His name's Bill. 3. Oh, who's he? He's my uncle. What's his name? His name's Tony. 4. Is that your aunt? Yes, it is. What's her name? Her name's May. Your family looks nice, Tom. Okay, so number 2, you circle cousin. Các bạn khác thế nào ạ? Các bạn khác có circle được không ạ? Có nhớ không? Nhớ không? Oh. Now, number 2, cousin, right? Okay. Next one, number 3. Number 3, uncle. Mình có nghe được không ạ? Câu số 4 ạ. Aunt. Okay. Okay. Aunt. Thank you. Now speaking. Chúng ta sẽ chia ra làm các cặp nhá. Một bạn là Tom, một bạn là Alfie. Được chưa ạ? Chúng ta sẽ hỏi và trả lời lần lượt 4 cái đoạn hội thoại nhỏ nhỏ này ạ. Đây. Hãy ăn bên trong anh. Đấy. Một bạn sẽ là An, một bạn sẽ là Alfie, một là Tom. Minh Quang, Minh Tuấn. Được chưa ạ? Anh Hà, anh Đình Tuấn. Minh Hiếu, anh Chí Bền. Mít. Anh Phong với cả chú ạ. Mình sang em ạ. Một bạn sẽ là Alfie, một bạn sẽ là Tom. Chúng ta sẽ thực hành cho cô luyện đọc cho cô bạn này. Các bạn. Đây không? Quá. Các bạn là Alfie này. Alfie and Alfie. Okay? You are Tom. Tom and Tom. Okay? Come on. Who are Alfie? Raise your hand. Hands up. Who are Alfie? Hands up. Who are Alfie? Hands up. Bạn nào là Alfie thì giơ tay ạ. Okay. Thank you. Hands down, please. Who are Tom? Hands up. Who was Tom? Khánh An, you are Tom. Khánh An là Tom. Được chưa ạ? Rồi bây giờ chúng ta sẽ luyện đọc cho cô đi ạ. 1, 2, 3, go. Luyện đọc nào. Okay, now you listen and you will circle. C. 1. That's a nice picture. Who's he? He's my uncle. What's his name? His name's Tony. 2. 2. And who's she? She's my aunt. Her name's May. 3. That's a funny picture. Who's he? Oh, that's my cousin. What's his name?
His name's Bill. 4. And who's that? That's my grandmother, Grace. She looks nice. Okay, so number two is Aunt May. Aunt May. And number three is Cousin Bill. And number four is Grandmother Grace. Okay, good job. Thank you. Come on, look and write. Look and write. Chúng mình lại làm cho cô đi ạ. Làm vào vở ạ. Come on. Mình nhìn bức tranh và mình hoàn thành đoạn hội thoại cho cô ạ. Number 2. Khánh An ask Trâm Anh. Number 2. Khánh An ask Trâm Anh answer. Khánh An hỏi, Trâm Anh trả lời. What's his name? His name's Bill. His name is Bill. Được chưa ạ? Các bạn ơi, câu số 2 các bạn làm đúng như này không? Rất tốt ạ. Mình làm xong chưa? Number 3. Minh Quang hỏi và Minh Tuấn trả lời ạ. Who's nhìn vào bức tranh ạ. Who's điền chữ gì vào đấy ạ? Who's he, đúng không? Vâng. Who's he? Minh Tuấn. Look at the picture, please. Mình nhìn bức tranh nào. He's my grandfather. Yes. He's my grandfather. Được chưa cả lớp? Chúng mình nhìn xem là mình làm đúng không ạ? Nhìn vào vở mình ạ. Who's he? He's my grandfather. Trung An đúng không? Không đúng à? Chữa bài đi con. Next one, number 4. Number 4, Thanh Hà ask Minh Tuấn. What's Thanh Hà, look at the picture. She's a girl. Bạn ấy là một bạn nữ ạ. Sẽ là what gì ạ? Chúng ta có 2 câu hỏi trong bài này thôi. Who is he? Who is she? What's her name? What's his name? Được chưa? Câu này mình điền gì ạ? What's con gái mình hỏi gì nhỉ? Her gì? Name, đúng rồi. What's her name? Được chưa ạ? Okay. Come on, what's her name? Đình Tuấn answer. Her. Yes, her name's Lucy. Her name's Lucy. Được chưa cả lớp nhỉ? Bạn nào mà viết name phải s gì cũng được nhá. Được chưa ạ? Her name is Lucy hoặc là her name's Lucy. Đều ok hết ạ. Mình kiểm tra xem mình làm đúng không? Đúng không? Đúng thì phải nhanh nhẹn đọc lên chứ. Ok, tên Thanh Hà nhá. Đọc lại cho cô. What's her name? Đúng rồi ạ. Her name is Lucy. Xong chưa? Chuyển bài nhá. Chu An xong chưa con? Ok.
Rồi cái bài này là vẽ ạ. Thì thôi mình không vẽ nữa. Please look at the screen. Mình nhìn lên trên màn hình kìa. Hi everyone, it's time for Smart Start. So let's get going. Sing along with me. Smart Start. Hello, hello, ready, set, go. We're on the road to English. Hey, hey, we're on our way. We're on our way with Smart Start. Level 3, it's great to be on the road to English. Hey, hey, we're happy today. We're on our way with Smart Start. We'll read, write, sing and play. We'll talk, we'll listen and learn English day by day. Smart Start. Okay. Do you like this song? Mình thích bài hát này không ạ? No. Chống đối mà. Nào, memory game. Chúng ta nhìn nhá. Chúng ta nhìn nào. Đấy. Đấy. Look and memorize. Okay. Chúng ta hãy nhìn và ghi nhớ cho cô ạ. Sister. Okay. Who's that? Sister. Okay. Come on. Uncle. Chúng ta nhìn và nhớ cho cô nhá. Next one. Grandfather. Next one. Grandmother. Next one. Uncle. Okay. And this one. Cousin. Okay. And aunts. And grandmother. Được chưa ạ? Bây giờ chúng ta hãy đưa cho cô hai số mà cùng chỉ một đối tượng. Tức là chữ và bức tranh khớp nhau. Ví dụ này. Number 4, sister, and number 5. Okay? Got it? Now, number 1. Which number? 2? Number 8? No, I'm sorry. Number 2? No, I'm sorry. 12? Grandmother? No. Number 2 is number 10. Cousin. Đúng chưa ạ? Now, come on. Number, which number? Which number? Okay, number 12 and number 8. Okay, good job, grandmother. Come on, which number? Number 11, aunts. Match with number 3. Good. Next one, which number? Number 7 and number 2. Okay, good. And the last one, the last pair, number 6 and number 9. Được chưa ạ? Rồi, rất tốt. Cảm ơn các bạn. Thank you. Nào, bây giờ cô sẽ chỉ vào bức tranh và mình sẽ trả lời cho cô nhá. Được không ạ? Cô chỉ bức tranh và cô hỏi ạ. Come on. Who's that? Who's she? Mình có nhìn thấy cô chỉ không ạ?
Who is she? She is my grandmother. What's her name? What's her name? Bạn Đình Tuấn ơi, bạn Minh Tuấn ơi. Tập trung ạ. What's her name? No, what's her name? Her name is Grace. Okay. And who is she? She is my mother. What's her name? Her name is Anne. Okay. And who is he? He is my father. What's his name? His name is Dan. Okay. And who is he? He is my father. Okay. What's his name? His name is Sam. Okay, good. And who is he? He is my uncle. Trả lời câu đầy đủ cho cô. He is my uncle. What's his name? His name is Tony. Nhiều bạn không có trả lời cô ạ. Cô hỏi từng bạn một ạ. Who is she? Đình Tuấn. Đình Tuấn. Who is she? She is my ta có câu gì nhỉ? She is my aunt. Đây là chúng ta câu hỏi who is he? He is my grandfather. What is his name? His name is Dan. Và hỏi về con gái phụ nữ thì chúng ta sẽ thay bằng who is she, được không ạ? Đấy, thế thôi, trả lời cho cô ạ. Who is she? Đình Tuấn. She is my aunt. Okay. What's her name? Trả lời cô đầy đủ ạ. Her name's May. Okay. Khánh An. Who is she? Who is she? She is my cousin. What's her name? Her name is Sue. Good job. Được chưa ạ? Được chưa nhỉ? Chưa được đúng không? Cô mời các bạn Trâm Anh. Sorry. Who is she? Okay. What's her name? Her name's Lucy. Okay, good. Chị Ben. Who is he? He's my cousin. Good. And what's his name? His name's Bill. Good job. Minh Hiếu. Who is he? Trả lời câu đầy đủ nào. He is my brother. He's my brother. He's my brother. What's his name? What's his name? His name's Alex. Được chưa ạ? Ok. Nha. Nam mình phải vẽ thôi ạ. Đó. Ta lên bảng hả? Vậy giờ hôm sau mình vẽ nhá. Nào để cô nào đây. Dọn cái cô ra này là cho bạn trôi nha. Now this my bức tranh ạ. This my mother. Okay, and this is my brother. Come on. Trả lời câu đầy đủ cho cô ạ. This is my sister, and come on. This is my father. Come on.
Trả lời câu đầy đủ ạ. This is my mother. Come on. Sister. Đình Tuấn. This is my brother. Come on. Thank you. Bài tập về nhà cô sẽ gửi vào nhóm nhá.